cái phần ở đây thì chúng ta sẽ thấy là margin level đang rất là cao do đang được cân hai đầu ở đây. Nhưng nó sẽ còn khó hơn rất là nhiều khi chúng ta chuyển sang khung thời gian to hơn. Chúng ta xem, ví dụ chúng ta chuyển sang khung X. Và đây là toàn bộ cục diện của tài khoản này. Chúng ta chuyển sang khung month, mọi người sẽ nhìn thấy nó rõ rệt hơn. Đây là toàn bộ cục diện của cái tài khoản này. Chào mừng các bạn quay trở lại Forex, mình là Minh. Và trong video ngày hôm nay chúng ta sẽ quay trở lại với cái video là review lệnh. Video ngày hôm nay thì mình có một cái tài khoản của một cái người Anh và có nhờ mình cứu, thì mình cũng muốn là qua cái video này chúng ta sẽ cùng nhìn qua và phân tích qua về cái tài khoản đó để chúng ta biết là khi chúng ta giao dịch thì chúng ta sẽ có những khả năng chúng ta bị thua lỗ như thế nào, và cái việc chúng ta gỡ những cái tài khoản nó sẽ dễ hay khó, nó phụ thuộc vào những yếu tố gì. Và chúng ta sẽ cùng bắt đầu cái video của chúng ta ngày hôm nay. Vậy thì trong hình như mọi người nhìn thấy đây là cái tài khoản của anh ấy có nhờ mình xử lý cái tài khoản này. Thì ở thời điểm hiện tại trong toàn bộ cái lịch sử giao dịch thì đã đóng được lệnh và cái tiền lãi nó được khoảng 1.412 đô như mọi người thấy ở trên màn hình. Tuy nhiên nó có một cái vấn đề chính xảy ra, đó là khi chúng ta nhìn vào những cái tài khoản, những cái lệnh đang chạy thì cái tổng số tiền lỗ của nó đang là 196.000. Và đây là một cái tài khoản thực. Cái phần ở đây thì chúng ta sẽ thấy là margin level đang rất là cao do đang được cân hai đầu ở đây. Và như mọi người thấy, đây là những cái lệnh hiện đang có của tài khoản này. Tuy nhiên nó chưa dừng lại ở đây. Chúng ta sẽ chuyển sang khung thời gian lớn hơn để chúng ta thấy những cái lệnh nó còn trở nên nó khó hơn và nó còn phức tạp hơn rất là nhiều. Đây là khung D1 thì chúng ta sẽ thấy được là có rất nhiều lệnh sell ở mức 16 mấy, ở 17 mấy và có lệnh buy ở 18, 19, đúng không ạ? Chúng ta nghĩ 19 thì đến đây giá sẽ đến gần những vùng này, chúng ta take profit cho cái lệnh buy, chúng ta sẽ để ngược lại sell, đúng không? Nhưng nó sẽ còn khó hơn rất là nhiều khi chúng ta chuyển sang khung thời gian to hơn. Chúng ta xem, ví dụ chúng ta chuyển sang khung X. Và đây là toàn bộ cục diện của tài khoản này. Chúng ta chuyển sang khung month, mọi người sẽ nhìn thấy nó rõ rệt hơn. Đây là toàn bộ cục diện của cái tài khoản này. Và như chúng ta thấy được là gì, là toàn bộ những cái lệnh ở đây, là sell rất là nhiều ở khu vực 176 trở xuống, 176 đến 167. Tức là sell gần như nó đang ở trong một cái nhịp đáy này rồi. Và cái lệnh buy ở đây là buy rất là nhiều ở trên 2041, 1947, rất là nhiều ở đây. Thực sự rất là nhiều. Thì đến bây giờ đối với mình, cái tài khoản này khi mình nhìn được thì mình cũng đang cố hết sức để mình có thể gỡ được cho tài khoản này. Và theo cái quan điểm của mình thì mình nghĩ được là cái việc gỡ tài khoản nó sẽ tốn thời gian, sẽ mất khoảng từ 6 tháng đến 9 tháng để đủ và nó chạy đủ cái biên độ dao động của nó, chứ nó không thể gỡ được trong một ngày 1, ngày 2. Bởi vì gồng được buy từ 2041 về tận 1667 là nó rơi vào đâu đấy phải khoảng tầm nửa năm cho cái lệnh đó. Và xong bây giờ để nó lên lại vùng đỉnh đó thì sẽ rất là xa. Tuy nhiên ở đây sẽ có hai vấn đề chúng ta cần phải lưu ý. Và thực sự trước khi mình chia sẻ quan điểm của mình thì mình cũng rất là muốn nghe cái quan điểm của mọi người. Nếu cái tài khoản này mọi người cầm và mọi người nhận được thì cái phương án xử lý của mọi người sẽ là như thế nào với tài khoản này. Và mình rất muốn nghe câu trả lời của mọi người, bởi vì rất nhiều tài khoản không phải cái nào mình cũng có khả năng mình có thể xử lý được. Và có rất nhiều tài khoản mình cũng phải suy nghĩ rất là nhiều để tìm ra được cách xử lý phù hợp. Và nếu mọi người có xem cái video này và mọi người thấy có một cách hướng dẫn hay một cái cách xử lý nào phù hợp thì mình rất là muốn nghe cái ý kiến và cái comment của mọi người. Còn quan điểm của mình thì ở vấn đề này sẽ có hai cái lưu ý như sau. Đó là gì? Là nếu chúng ta nhìn ở trong một cái xu hướng dài hạn hơn, khi mà vàng nó tăng từ những cái mốc 14 mấy lên đến mốc 2000 thì đây là một cái đà tăng rất là mạnh. Và với một cái đà tăng rất là mạnh thế thì cái nhịp nó hồi về 17 mấy hồi lên thì nó sẽ coi như là một nhịp điều chỉnh. Nếu cho kẻ Fibo retrace, tức là Fibo thoái lui về cái khu vực này thì chúng ta sẽ thấy được ở đây nó sẽ rơi vào cái vùng Fibo khoảng ở 382 đối với cái mốc đó. Để mình vẽ lại. Chứ mọi người có thể thấy đây, cái mốc này nó hồi về sẽ là mốc 382 tầm dưới này. Và cái vấn đề ở đây sẽ cần phải lưu ý, một khi nó hồi về được Fibo 382 mà nó phá được qua cái đỉnh ở trên này thì toàn bộ cái việc xử lý cái lệnh sell ở dưới thực sự nó sẽ trở nên rất là mệt mỏi. Sell ở dưới rất là nhiều. Và cái kịch bản mình nghĩ sẽ là tốt nhất cho cái tài khoản này đó là gì? Đó là vàng nó sẽ tăng trở lại từ mốc 190 này lên đến mốc 2000, 2004, 2006. Và sau đó lại một lần nữa nó sẽ rút dâu và tạo đỉnh ở mốc 2006 và chúng ta sẽ gỡ dần những cái lệnh buy, chúng ta.
Thì đấy sẽ là cái lưu ý thứ nhất của mình. Còn cái lưu ý thứ hai đó là gì, là do cái tài khoản này nó đang full margin, tức nó không còn đủ tiền để nó nó không còn đủ tiền để mở thêm những cái lệnh mới nữa. Bởi vì những cái lệnh này đang là những cái lệnh 0.1 lot, nhưng mà 0.1 và 0.3 những cái mức nó giá chạy phải đến vài nghìn pip rồi. Vậy nên nếu mà để đánh scalp, để lướt ngắn ngắn mỗi lệnh khoảng vài chục pip đối với tài khoản này thì mình nghĩ không ăn thua, không thực sự là không đáng kể. Và để chúng ta thử cùng sang trading view chúng ta xem là chúng ta có cái nhìn nó rõ hơn. Vậy thì cái bài học của mình rất là nhiều rồi và bản thân mình trải qua rất là nhiều rồi. Vàng là một tài sản mang tính biến động rất là lớn. Vậy nên cứ mỗi khi chúng ta gồng cái lệnh vàng của chúng ta mà chúng ta gồng để cái biên độ, cái khoảng cách giữa cái lệnh buy chúng ta càng ngày càng xa nhau ra, thì mình đánh giá lại khả năng gỡ được nó sẽ càng lâu và nó sẽ càng khó hơn. Lâu là bởi vì nó sẽ tốn rất là nhiều thời gian để nó đi từ vùng giá này đến vùng giá kia. Và cái đấy là cái trước mắt mọi người có thể nhìn được, và nó sẽ đem lại những cái rủi ro về mặt tâm lý cũng như là về mặt vật chất khác. Ví dụ như cái tiền nó sẽ bị đóng băng ở nguyên trong tài khoản này rất là lâu. Và hai nữa là cái tâm lý của người giao dịch khi chúng ta nắm giữ một cái tài sản rất là lâu mà không có lợi nhuận, và giá nó cứ nguyên ở trong đoạn đó, không tăng và không giảm, thì nó sẽ bị ảnh hưởng tâm lý rất là nhiều. Cái thứ hai nữa là gì? Cái thứ hai nữa là cái việc mà chúng ta cân được hai đầu thì nó sẽ khó xử lý đối với những người không chuyên. Cá nhân mình vẫn luôn nghĩ là như vậy. Sai thì một là chúng ta chấp nhận chúng ta stop loss, còn không chúng ta sẽ đánh một chiều thôi, tức là chúng ta sẽ chỉ đánh một buy hoặc là một sell thôi, thì nó sẽ bản thân mình nghĩ là nó sẽ dễ xử lý hơn tương đối là nhiều. Và ở trading view thì mình sẽ tạm sử dụng một cái đồ thị khác để cho mọi người xem, để cho mọi người thể nhìn và mọi người để ý được. Thì quay trở lại với cái hình này thì mình sẽ nốt vào một vài cái vùng đáng lưu ý để mọi người có thể xem. Cái mốc mà 167 đến 177 sẽ là khu vực là sell rất là nhiều. Và khu vực 208 mấy đến 2000, 1995 ở đây nó sẽ là một cái khu vực buy rất là nhiều. Vậy thì mình sẽ nốt lại ở đây, chúng ta sẽ có hai khu vực như sau là 167 và 177 gì đó. Tức là ở nguyên trong cái khu vực này, đây là một cái chỗ khu vực toàn bộ cái lệnh sell. Và ngược lại ở đây nó sẽ là 20 mấy, ở đây nó sẽ là nguyên cái chỗ lệnh buy ở đây rất là nhiều. Ok. Vậy thì như chúng ta đã nhìn thấy ở trên màn hình, đây là cái chart ở khung D của mình. Và chúng ta sẽ để thấy là gì, giá khung D bản thân nó đã phá ra khỏi candle rồi và đã phá vỡ ra khỏi cái trend giảm đấy rồi. Vậy thì cái trend tăng là một cái điều mà nó hiển nhiên nó sẽ đạt được, và hiển nhiên nó sẽ tăng rất là mạnh. Vậy thì sao? Vậy thì đối với cái trend tăng rất là mạnh như thế này thì mình cũng đã có cái bảo anh ý là có thể buy một vài cái lệnh nhỏ ở đây và cứ buy xong nâng dần cái stop loss ở trên này để cho gỡ lại được cái margin thừa. Và cứ mỗi cái lần buy ở đây chúng ta sẽ lại nâng cái stop loss của chúng ta lên. Như mọi người thấy đây, nâng lên dần. Và mình nghĩ ở đây chúng ta sẽ đi theo kịch bản thứ nhất, đó là chúng ta đợi giá lên vùng 2041 gì đó và 204 và 206 thì cá nhân mình kỳ vọng nó sẽ mất khoảng từ 6 tháng trở lên để nó lên được cái vùng trên đó, chứ nó sẽ không phải mất ngày 1 với ngày 2. Và chúng ta sẽ quay trở lại đối với kịch bản của nó, đó là gì? Đó là chúng ta sẽ kỳ vọng được giá nó sẽ đi lên được khu vực gần nhất được là 1959, và có thể lên đến cái khu vực này thì sẽ cắt một phần những cái lệnh buy nhỏ của chúng ta, và chúng ta sẽ để cái lệnh sell của chúng ta ở trên đây. Tức là chúng ta sẽ cắt những cái thằng buy ở đây, hoặc là mình nghĩ là sẽ nên cắt, bởi vì chúng ta sẽ cần phải quan sát cái nến ở đây nó xuất hiện như thế nào. Ví dụ nó xuất hiện một cái nến pin 3 hoặc là nó xuất hiện một cái nến đảo chiều ở đây thì chúng ta có thể chốt để chúng ta lại làm một cái lượt chúng ta sell ngắn, ăn khoảng vài chục giá ở đây, và chúng ta sẽ lại buy lên cho nó tiếp cận với cái đà đi lên của nó. Vậy thì trong ngắn hạn thì mình sẽ giữ cái quan điểm đối với tài khoản này lên đến 1959, 1960 chúng ta sẽ quan sát lần một để xem giá nó có đi xuống khỏi khu vực này hay không, tức có bị từ chối giá khu vực này hay không. Và tiếp theo sau đó là gì? Là chúng ta sẽ đợi một nhịp hồi sau khi giá nó chạm vùng 1960, chúng ta sẽ đợi nó hồi về 1930 hoặc 1920 gì đó. Và tiếp theo sau khi hồi về 1930, 1920 thì chúng ta sẽ có một cái nhịp buy từ cái khu vực này và chúng ta sẽ buy tiếp lên vùng 204, 206. Và từ vùng 204, 206 đấy chúng ta sẽ chốt toàn bộ dần
những cái lệnh buy và chúng ta sẽ để lại những lệnh sell trên đó. Và chúng ta sẽ kỳ vọng là giá nó sẽ tạo ra một cái mô hình hai đỉnh để nó có thể nó sẽ đi xuống. Và đến cái lúc mà giá nó lên vùng 20 mấy thì nếu mà đi đúng theo kế hoạch chúng ta thì sẽ rất là tốt. Nhưng nếu mà nó quay trở lại theo phương án lúc đầu chúng ta nói là đây sẽ chỉ là một nhịp retrace, tức là sẽ hồi về để nó giữ một cái đà lên tiếp, thì cái việc vàng nó phá cái mốc 2000 và lên mốc 2004, 2005 là hoàn toàn có thể ở trong cuối năm nay. Nhưng mình vẫn kỳ vọng là giá nó sẽ chạm cái vùng này và nó sẽ có một cái nhịp điều chỉnh gì đó về và nó sẽ đi lên tiếp. Thì lúc đó chúng ta sẽ cân nhắc để chúng ta xử lý tiếp những cái lệnh sell ở dưới này. Và thực sự mỗi cái lần xử lý những cái tài khoản mà có vấn đề thì nó sẽ tốn rất là nhiều thời gian. Thứ nhất là dự đoán được xu hướng là một phần. Thứ hai, cái việc quan trọng hơn trong cái việc mà cứu những cái tài khoản đó là gì? Ngoài cái việc mà chúng ta phải dự đoán được cái xu hướng thì chúng ta phải tính toán được cái mức margin cũng như cái mức số dư tài khoản để chúng ta đảm bảo được là khi chúng ta cắt cái lệnh này thì cái lệnh kia sẽ không bị ảnh hưởng. Thế nên là những cái tài khoản nào mà khó cứu là những cái tài khoản có cái phần số dư âm nó đã gần bằng âm với cái phần balance ban đầu. Ví dụ cái tài khoản của mọi người có là 1.000 đô mà mọi người âm 100 đô thì sẽ dễ cứu hơn rất là nhiều so với tài khoản có 1.000 đô nhưng mà nó lại âm mất 900 đô, đúng không ạ? Cái phần âm càng nhiều bao nhiêu thì cái phần mà chúng ta còn cái cơ hội để chúng ta gây dựng lại nó sẽ càng ít bấy nhiêu. Vậy nên cái điều mà mình vẫn luôn khuyên mọi người đấy là gì? Đánh vàng là một tài sản rủi ro rất là cao và chúng ta sẽ cần phải tập trung rất là nhiều và chúng ta phân bổ vốn rất là tốt để tránh những trường hợp mà chúng ta phải gồng những cái lệnh như thế này. Với những tài khoản lớn thì cái việc gồng nó sẽ càng trở nên khó hơn và những cái lệnh thoát được nó sẽ càng trở nên nó sẽ mất thời gian nhiều hơn, bởi vì nó sẽ liên quan đến tâm lý con người liên quan rất là nhiều. Bởi vì sao? Cứ mỗi khi mà cái số tiền nó lớn thì cái ảnh hưởng tâm lý rất là cao. Giá nó cứ chạy chỉ khoảng 1-2 giá thôi là cái số tiền âm trong tài khoản âm trạng thái nó bị lên rất là nhiều. Ví dụ âm 1 lót thì cái số tiền âm nó sẽ là 1, nhưng đến âm đến vài chục lót thì cái số tiền âm sẽ rất là nhiều. Bởi vì những cái tài khoản này mọi người sẽ thấy cộng những cái lệnh nhỏ vào thì cái số tiền âm nó sẽ trở nên nó rất là lớn. Và những cái bài học về vàng thì mình vẫn luôn học mà mình vẫn luôn cập nhật từng ngày. Tuy nhiên là thị trường nó sẽ vẫn có những cái thay đổi nhất định. Thế nên là cứ mỗi lần có một cái bài học gì đó thì mình lại cũng muốn chia sẻ cho mọi người. Và qua những câu chuyện này, những cái tài khoản thực tế như thế này, như mọi người thấy ở trên màn hình, lệnh càng nhiều nhưng nếu mà đánh hai chiều và cái biên độ sideways, cái biên độ giữa hai cái lệnh đó càng xa thì càng khó để chúng ta có thể kết thúc được toàn bộ những cái lệnh đó. Và thực sự cái lời khuyên của mình cho mọi người đấy là gì? Đánh vàng thì rất hiếm người gồng được cái lệnh nó dài, và rất hy vọng đối với cái tài khoản này thì nó sẽ đi theo đúng cái nhận định của mình và đi theo được đúng những cái gì mình suy nghĩ và có thể giúp được cho mọi người là có thể là không gỡ lại để về bờ được hoàn toàn 100%, nhưng có thể bớt được đi cái số tiền lãi được càng nhiều càng tốt, và đấy là cái mong muốn của mình. Vậy thì mỗi cái tài khoản nó sẽ là một cái câu chuyện khác nhau và một con người khác nhau với cách hành xử và những cái đặc tính khác nhau. Và chuyện đó xảy ra rồi thì chúng ta sẽ chỉ tập trung là làm như nào chúng ta xử lý được lại những cái vấn đề, những cái issue đó thôi, chứ chúng ta sẽ không nói quá nhiều về việc là tại sao những cái điểm đó có thể vào lệnh, tại sao những cái điểm kia lại vào lệnh, mà tại sao không thể đỏ không thể kia. Thì mình nghĩ là chúng ta sẽ tập trung vào giải quyết được cái vấn đề ở thời điểm hiện tại là làm nào để bớt âm đi được nhiều nhất và làm như nào để bớt đi những cái rủi ro được nhiều nhất. Và một lần nữa, thực sự mình rất muốn nghe những cái quan điểm của mọi người về cách cứu được cái tài khoản này cũng như là phương án xử lý cho những cái tài khoản này. Và rất hy vọng sẽ thấy được comment của mọi người để cái bạn chủ tài khoản này, để cái anh chủ tài khoản này cũng như mình sẽ có thể thấy được những cái hướng đi khác, nhanh hơn chẳng hạn hoặc là tốt hơn chẳng hạn. Thì rất mong mọi người sẽ comment. Và một lần nữa cảm ơn mọi người dành thời gian theo dõi video của mình ngày hôm nay và hẹn gặp mọi người trong những video lần sau. Xin chào.